người Việt Nam cũng có thể có một cái giấc ngủ ngon hơn vào mỗi ngày. Thì có nhiều yếu tố như vậy thì kể cả đối với cả cái phần mà sản phẩm, nó cũng sẽ có rất là nhiều những cái pain point mà cần phải xử lý. Nó không có một cái gối hoàn hảo cho bất kỳ ai. Xin chào mừng khán giả đến với Gen Health Podcast. Và chương trình lần này là một trong những cái hoạt động mà mình thích nhất, đấy là ngủ. Mình rất là thích ngủ. Thế là mình sẽ mời chuyên gia ngủ đến đây. Trang là founder của Ru9. Mục đích chính của Ru9 là sứ mệnh là gì? Chăm sóc giấc ngủ hả Trang? Chăm sóc giấc ngủ cho người Việt Nam rất là specific. Thì Ru9 là một công ty về giải pháp về giấc ngủ. Và mục tiêu chính của Ru9 thì làm sao mà có thể đem đến những cái giải pháp về mặt là sản phẩm, hoặc là kể cả những cái dịch vụ để mà người Việt Nam cũng có thể có một cái giấc ngủ ngon hơn vào mỗi ngày. Tại sao lại chọn vấn đề ngủ hả Trang? Em nghĩ là cũng giống như anh thôi, thì một trong những cái hoạt động mà em thích nhất cũng là ngủ. Đó, và bản chất là khi mà một cái mà mình thích nhưng mà mình cũng phải nghĩ lại là nó là một trong những cái hoạt động cốt lõi để mà mình có thể hoạt động và sống hàng ngày. Nên là khi mà em thấy là vậy thì nếu mà chúng ta đã có những cái gọi là giấc ngủ nó là một trong những cái hoạt động cốt lõi, nhưng mà chưa có được gọi là có cái tầm quan trọng, đẩy cái tầm quan trọng vào cái phần giấc ngủ đối với mọi người, nhiều khi là với những người trẻ chẳng hạn, startup community đi chẳng hạn, là luôn luôn có cái tinh thần là gì, kiểu chỉ có những failure mới đi ngủ thôi, còn đâu là phải có all nighter, đúng không? Đúng Kiểu rồi. 3 giờ sáng, 4 giờ sáng vẫn Ôm máy tính gọi và là cày ha. ôm máy tính cày, hoặc là vẫn là có một câu là gì, chỉ có you only sleep when you die. Đó, ngủ khi nào chết thì mới ngủ thôi. Thì đối với em thì em cảm thấy là với những cái mindset như vậy, hoặc là cái cách sống như vậy, thì thứ nhất là nó sẽ không có đúng với em. Bản chất là em sẽ không thể hoạt động tốt, hoặc là không thể hoạt động nói chung luôn, nếu mà em không có một cái giấc ngủ tốt ngày hôm trước, đêm hôm trước. Và từ rất là lâu, thì kể cả từ hồi mà đi học đại học, chuyện đấy kiểu các bạn gọi là tụ tập vào với nhau để học qua đêm, xong rồi sáng hôm sau đi thi, xong lúc đấy thì về đi ngủ kiểu 18 tiếng chẳng hạn. Thì đối với em trước giờ là cái cách đấy nó chưa bao giờ work. Đó, em chưa bao giờ có thể học qua đêm và sáng hôm sau đi thi. Và kể cả đối với cả em, kể cả từ thời đó thì em học đến gọi là 10 giờ là em đã cảm thấy là Buồn ngủ lắm rồi đó là cái có thêm thì em cũng không thể nhớ được một cái gì. Và cái cơ thể em là bắt đầu shut down, và lúc đó là em chắc chắn là em cần là phải đi ngủ trước 12 giờ. Đó. Nên là đâu đó thì cái thói quen của cơ thể em nó cũng đã từ rất là lâu. Nhưng mà em nghĩ là cái vấn đề cốt lõi để mà em suy nghĩ và đi vào cái ngành giấc ngủ, đầu tư và thêm gọi là tìm hiểu thêm về cái ngành giấc ngủ, là do em bị chấn thương. Và tại vì trước đây thì thật ra là giống như em nói là ok, em không thể thức đêm để làm việc. Em cũng biết là em là một người early morning, tức là em làm việc hiệu quả hơn vào buổi sáng. Nhưng lúc đó thì cái việc mà ngủ, mình cảm thấy là mình chỉ cần có thời gian thôi là mình có thể ngủ được, đúng không? Tất nhiên là khi mà có tuổi hơn và mình có gọi là những cái chấn thương về mặt là gọi là physical, về mặt cơ thể, thì khi mà em bị chấn thương về đĩa đệm, khi mà em đi chạy, thì lúc đó thì mình mới cảm thấy thực sự là rõ rệt là đây là không phải là vì mình không có thời gian, mình có thời gian mình cũng đang khó ngủ. Thì lúc đấy em mới thấy là nó chính xác là một cái vấn đề rất là lớn. Vậy thì nếu mà giấc ngủ nó quan trọng như vậy, mà bây giờ mình cũng có thời gian, mình cũng gọi là sẵn sàng để ngủ, nhưng mình không ngủ được, thì cái đấy là một cái vấn đề rất là lớn cần phải giải quyết. Và em cảm thấy khi mà em là một người mới 25, 26 tuổi thôi, bị một cái chấn thương như thế mà em đã gọi là cái chất lượng giấc ngủ của em nó đã đi xuống rồi, vậy thì chắc chắn là có rất nhiều người cũng bị như em. Đó, hoặc là những cái vấn đề thậm chí là nặng hơn liên quan đến giấc ngủ. Anh thì câu chuyện của anh với mối tình yêu ngủ thì nhiều lắm. Tức là bắt đầu là cũng như em nói nhé, hồi là startup rồi đấy, làm cho Rocket Internet của Đức. Thì performance over everything ha. Thế thì lúc đấy nó nghĩ là ok, ngày 8 tiếng ngủ, mà hồi đấy đã làm là 12, 14 tiếng rồi. Xong nghĩ là bây giờ làm sao mà ngủ ít đi để mà làm việc nhiều hơn. Thì nó bắt đầu là từ 8 tiếng anh giảm, nhưng còn 6 tiếng mà 2 tiếng anh tập thể thao.
Thì anh thấy là ok, thì nói chung là một phần nào vẫn giữ được performance. Xong tiếp từ 6 tiếng mà đã thế thì ngủ thử 4 tiếng xem nào. Hồi đấy chưa biết gì về longevity nhá. Anh làm việc hồi đấy cùng cái đợt đấy là IPO của Rocket thì có rất nhiều investment banker. Mà các bạn đấy thì chuyên môn ngủ ít. Các bạn làm đến 2 giờ sáng về 6 7 giờ sáng sau lên công ty chuyện bình thường. Thế thì 4 tiếng anh cũng thử. Anh thử được 2 tuần. Ok, lúc đầu thì nó khó chịu, nhưng mà lúc sau thì không không phải là nó quá buồn ngủ, nhưng mà cơ thể nó mơ mơ màng màng. Làm số sai này, hoặc là cùng một công việc nhưng mà mình cần một thời gian rất là lâu để giải quyết, hoặc là những cái vấn đề phức tạp mình không suy nghĩ được. Tức là cái gọi là cognitive function nó bị giảm. Sau này rồi thì bắt đầu anh mới nghiên cứu về longevity thì mới hiểu được thật sự là cái sự quan trọng của giấc ngủ. Cái thứ nhất là để cơ thể nó nghỉ ngơi và tế bào nó tái tạo này. Thứ hai là để cái brain của mình nữa, cái đầu óc của mình nó cái chất nó xả cái chất độc trong tế bào ra. Đấy. Với cả vấn đề của em là recovery và chấn thương. Thế nhất là các bạn mà vận động viên chuyên nghiệp mà không có đủ giấc ngủ ấy, thì cái khả năng bị chấn thương cũng cao hơn. Đấy, thế thì đấy là cái con đường của anh đến với giấc ngủ. Mà như em thấy người anh thì như cyborg ấy, đeo đủ các sensor đấy, đủ đồng hồ rồi cả nhẫn rồi để theo dõi giấc ngủ. Mà theo cái thuyết của longevity thì có một vài cái yếu tố ảnh hưởng này. Stimulants, cà phê và chè là nên cắt sớm. Tốt nhất là 3-4 giờ chiều xong là không uống nữa. Trước khi đi ngủ không ăn. Ngủ phòng kín, không có ánh sáng, không có tiếng ồn và tốt nhất là mát. Thế nhưng mà đối với bản thân anh ấy, là cái dân mà ngủ khách sạn và Airbnb nhiều vì công tác, thì có một cái anh thấy rất quan trọng là gối, chăn và nệm. Đấy, có nhiều cái chăn mà đắp thì nó rất là nóng, đêm nó toát mồ hôi, điều hòa nó chạy đá chăn ra thì lạnh, mà đắp chăn vào thì nóng. Hoặc là gối mà ngủ cứng, đêm cứ xoay gối liên tục, nhiều lúc vứt cả gối xuống. Xong rồi nệm nằm sáng sau dậy thì đau lưng. Thế thì lý do là gì hả Trang? Tức là bản thân đối với em, khi mà em bắt đầu làm Runai ấy, em không có tập trung vào việc là Runai là một công ty bán sản phẩm. Bởi vì đó cũng không phải là cái bài toán mà em muốn giải về việc là mỗi là ok vậy thì bây giờ chúng ta sẽ làm sản phẩm gì để bán cho giấc ngủ thì chẳng hạn. Nó không phải. Cái góc độ mà em nhìn ở cái việc là cái vấn đề của chúng ta vậy thì làm sao mà chúng ta có thể ngủ ngon hơn, đó mới là cái vấn đề mà em tập trung vào. Và chính vì thế nên là khi mà nói đến Runai thì cái định vị ngay từ ngày đầu tiên đến tận bây giờ thì nó vẫn là để tìm được cái giải pháp chăm sóc giấc ngủ. Đó. Thì khi mà nói đến cái việc mà giải pháp thì thật sự là có rất là nhiều cái yếu tố nó ảnh hưởng đến một cái chất lượng giấc ngủ của mỗi người. Và giấc ngủ của mỗi người nó rất là khác nhau. Nó gọi là rất cá nhân, nó thực sự rất là cá nhân hóa ở phần đấy, bởi vì là có thể là ví dụ như là riêng về mặt là cơ thể thôi, chẳng hạn như là chắc chắn là anh cao to hơn em. Đó. Thì cái sản phẩm mà nâng đỡ, chẳng hạn như là nệm đi, nó của anh nó cũng sẽ phải khác đối với cả cái của em. Đó, và ví dụ như chẳng hạn như anh cao to hơn em nhưng mà anh là người nằm ngửa, quen nằm ngửa. Còn em thì người như thế này và quen nằm nghiêng. Thì cái sản phẩm nâng đỡ như là cơ bản như là cái nệm của anh với của em nó cũng sẽ rất là khác nhau. Đó, nó cũng có thể rất là khác nhau. Chính vì thế nên tại sao là khi mà nói đến cái việc mà giải pháp về giấc ngủ ấy, thì tất nhiên là cái layer, cái level đầu tiên ấy, nó sẽ nằm ở cái phần mà sản phẩm, đúng không? Kiểu physical product, đúng không? Chính vì thế đó là cái phần đầu tiên mà Runai đang mong muốn là sao? Từ lúc mà Runai bắt đầu thì Runai mong muốn mang đến và giới thiệu những cái sản phẩm mà tối ưu được cũng như là cá nhân hóa được cho từng cơ thể và từng cái nhu cầu của người tiêu dùng. Đó. Khi mà nói đến cái việc mà giải pháp ấy thì có nhiều yếu tố như vậy, thì kể cả đối với cả cái phần mà sản phẩm, nó cũng sẽ có rất là nhiều những cái pain point mà cần phải xử lý. Đó, những cái điểm đau cần phải xử lý. Ví dụ như là độ nâng đỡ. Đó, độ nâng đỡ là cái mà mọi người rất hay nhầm với cả cứng và mềm. Đó. Mọi người rất hay nhầm giữa cái việc là cứng thì sẽ nâng đỡ tốt hơn, mềm là lún, cái đấy thật ra không đúng. Đó, nâng đỡ với cả lún là một phạm trù, mềm với cả cứng là một phạm trù khác nhau. Cái độ nâng đỡ của một cái sản phẩm chẳng hạn như là nệm đi, thì nó nằm ở cái việc là gì? Thứ nhất là cái sản phẩm mà mình sử dụng
nó phải nâng đỡ theo cái cơ thể của mình, cấu trúc cơ thể của mình. Ví dụ như một cái đơn giản thôi, cái cột sống của mình ấy, nó không có thẳng. Nó có những cái đường cong sinh lý của Đúng nó, rồi, đúng không? đúng rồi. Cổ nó cũng phải có đường cong có cái lõm vô, còn thắt lưng thì cũng vậy. Tức là nếu mà cái đệm mà nó cứng quá Thì anh hãy tưởng tượng là như này, thì nó sẽ đè vào những cái chỗ mà cong này. chúng ta sống Ờ. ở trên trái đất. Trái đất thì luôn luôn có lực ép của trái đất. Ừ. Đó là lý do tại sao chúng ta không bay. Ờ. Chúng ta đang Lực hút, lực hút của trái đất, đúng không? Thế thì đối với cả một cái cột sống, ví dụ như em chỉ ví dụ ở cái phần mà dễ hiểu nhất nha, là phần thắt lưng. Nó cong như này, đúng không? Nếu mà nhìn nghiêng nó cong như này. Mà nếu mà cái nệm Trạch đĩa đệm hay bị ở đây là lý do chính đấy xác, hả? nó là L4, L5, L6 Ừ. và xương cụt, đúng không? Thì nếu mà cái nệm nó thẳng, nó rất là cứng đấy ha, mà cái cột sống của anh nó như thế này, chỗ này thì nó sẽ có cái ghép. Rồi cái ghép này mà không được nâng đỡ, thì chính vì thế nên tại sao cái việc mà chấn thương ở Việt Nam nó không phải là như em chẳng hạn là đi chạy rồi ngã rồi bị chấn thương. Nó chủ yếu là gì? Nó do cái thói quen sử dụng hàng ngày. Nó là cái việc mà cái chỗ phần lõm đó, phần hở đấy, nó không có được nâng đỡ kỹ. Thì cái lực hút của trái đất nó dần dần là gì? Qua những năm thì nó phẳng. Và khi mà cái đó nó là cái phần mà trạch đĩa đệm và tổn thương ở vùng gọi là thắt lưng. Hoặc là đơn giản nhất là tại sao ngủ dậy đau lưng. Đúng rồi. Đấy. Và nó sẽ thường là nó sẽ đau ở cái phần đấy, đúng không? Đúng rồi. Bởi vì là cái nệm của anh nó không có độ nâng đỡ phù hợp. Cái nâng đỡ là sao? Nó là cái nệm hay cái sản phẩm mình sử dụng cho việc nâng đỡ, nó phải ôm theo cơ thể của mình. Thế nhưng mà nếu mà anh là một người mà thích cảm giác là thích nằm đệm cứng, cái gì mà nằm xuống mà thấy nó lún xuống này không thích lắm. Đấy là sở thích của người. Thế nhưng làm sao mà đã cứng mà lại còn nâng đỡ được? Cái việc mà nâng đỡ nó là sao? Nó nâng đỡ cho từng điểm của cơ thể anh. Và trong 8 tiếng nó giữ nguyên cái độ nâng đỡ đấy, nó không bị sụt đi. Đó là cái đánh giá của việc mà cái độ nâng đỡ của một sản phẩm. Mềm và cứng là cái cảm giác của cơ thể anh mong muốn. Cái nệm và nó sẽ rất là khác nhau. Đối với cả một người mà không phải là body shaming nha, nhưng mà đối với cả một người mà trên 85 kg như anh, và với một người mà dưới 50 kg như em, cái cảm giác về việc êm hay cứng á, nó khác nhau. Tại vì cân nặng. Đó, anh nằm trên cùng một cái nệm, em với cả anh nằm trên cùng một cái nệm, em sẽ có cảm giác là nó êm đủ đối với em. Anh sẽ cảm giác là nó hơi bị lún, hơi bị mềm với anh quá. Đúng rồi. Đó. Thì bởi vì chúng ta khác nhau mà. Thế thì em vừa giải thích là về nằm ngửa thì như thế nếu nằm nghiêng thì sao? Nếu mà ngủ nghiêng thì phải chú ý những cái điều nào? Chắc chắn là về mặt là ngủ nghiêng là thứ nhất là như thế này, điều cơ bản và đơn giản đi. Cổ của mình nó phải được giữ thẳng, đúng không? Khi mà ngủ nghiêng. Thì để mà cổ của mình giữ thẳng khi ngủ nghiêng thì mình tưởng tượng là vậy thì cái chiều cao của cái phần ngủ nghiêng, cái phần mà gối nó rất là quan trọng. Thế vậy cái chiều cao của cái gối ấy, nó phải như thế nào? Nó phải về chính xác là về mặt là khoa học thì nó chỉ cần là gì? Nó đúng như kiểu bằng cái bả vai của anh. Đúng không? Để nó giữ cái cổ thẳng. Nhưng mà vấn đề nó không phải lún cơ, có những cái gối mà đúng. Nó lại còn lún. Thì đó, chính vì thế nên là làm sao là cái quan trọng nhất là mình phải giữ được cái cổ nó thẳng. Đó, nó không bị quá, nó không bị lún quá. Vậy thì mình phải tìm được cái gối này, nhưng mà đồng thời là cái nệm, tại vì bản chất là khi mà mình nằm nghiêng ra thì mình cũng đè lên cái nệm đấy, thì cái nệm đấy nó cũng sẽ gọi là nó sẽ ôm theo cái cơ thể của mình thì nó sẽ sụt xuống một tí. Vậy thì cái gối nó sẽ phải làm sao mà để mà cái nệm cộng cái gối nó sẽ giữ được cho cái cổ của mình nó thẳng. Và đồng thời thì cái nệm, bản chất là cái nệm nó sẽ có tạo cái lực ép, cũng như là cái lưng, cái vai của mình nó cũng sẽ tạo lực ép lên trên cái nệm. Thì làm sao để nó không có bị gọi là cái lực ép lên trên người mình nó bị nhiều quá. Đó, cái nệm nó không có cứng quá, đấy là như thế, nó không có cứng quá thì mình sẽ thoải mái hơn ở cái bả vai. Còn nếu mà không ấy thì cái bả vai của mình sẽ làm sao? Như này, và mình sẽ bị căng ở đây. Cổ. Đúng không? Cái vấn đề mà anh có ấy, anh nghĩ chắc là các bạn khán giả của chương trình cũng sẽ gặp thôi. Mình đi vào bất kỳ cửa hàng nào mua gối, vô vàn sự lựa chọn. Đúng. Mà thực ra thì có giường để nằm thử, thế nhưng mà nằm thử chỉ có tầm độ giỏi lắm là 3-4 phút, cho 5 phút đi, chứ ai nằm được cả tiếng. Thế thì bây giờ giả sử anh là một khách hàng này,
mà anh đi mua gối, em sẽ tư vấn cho anh chọn cái gối như thế nào để thích hợp nhất? Thứ nhất là em sẽ phải hiểu cái nhu cầu của anh. Ừm, Phần thứ hai á, là một trong những cái mà bọn em, đang có cái sự, improve ừm, để training cho các bạn nhân viên ấy, ừm. feel, sờ vào phần cổ vai gáy của anh Xem có để cứng hay không cảm á? giác để biết được là thật ra cái đấy nó rất là dễ để nhận biết nha. Ừm, Để nhận biết được là liệu cổ vai gáy anh có đang có vấn đề căng của cái hay là vấn đề về cổ vai gáy hay không. làm dân văn phòng là cái phần này là cứng là chắc chắn rồi, không thoát được Thì rồi. tức là đấy thì cũng Ừm. rất là sao nhỉ, nó cũng không phải là một cái đáng mừng, đúng không? Nó là một cái Không. đáng buồn là đến chắc phải hơn 90% những người mà đi Đúng rồi, làm ở văn phòng thì bệnh nghề đều nghiệp. sẽ có vấn đề như thế. Thế thì nhưng mà có một cái key nhá, Ừm, về mặt là gối, lựa chọn gối thì em sẽ muốn đưa ra như này. Ờm, Nệm ấy, chúng ta có thể có một cái dựa trên cái, độ phù hợp với cơ thể của mình, cũng như là cái thói quen ngủ của mình, hoặc là mình ngủ cân nặng một và mình hay là ngủ có thể với người khác hay ừm, như nào đấy. Gối ấy, nó không có một cái gối hoàn hảo cho bất kỳ ai. Để em một cái point như này, anh đã bao giờ anh từng mua một cái gối anh cảm thấy anh rất thích, anh dùng tháng đầu tiên anh cực kỳ thích, ừm, tháng thứ hai anh cực kỳ thích, sau đó tự nhiên dần dần anh thấy là đây ủa này, nó không còn đấy nữa, đúng không? 2 cái Đúng này là không? gối của anh này. Tức là một đêm còn dùng 2 cái gối á, tùy lúc anh ngủ á, Đấy, ừm, thì cái cơ thể của mình trong một tuần, ừm, đúng không? Nó cũng có thể thay đổi. chính xác. Anh đã bao giờ anh đi, có thể cả trong tuần mình làm việc, mình làm văn phòng các thứ, mình sẽ bị cơ cứng hơn, hoặc là mình đi tập gym, mình Chính kéo xác. căng hơn thì nó, gọi là, nó swollen hơn, nó, kiểu, bị căng cơ hơn. Ừm, Nhưng mà đến cuối tuần, anh có thời gian chẳng hạn, anh, đi thư giãn, massage. anh đi massage. Ừm, Đó, đã bao giờ mà anh đi vào phòng massage mà bạn massage bạn có thể là sờ vào vai anh, xong bạn bảo anh là "Anh ơi, anh thả thả lỏng ra chưa?" ừm, Đó, và đến lúc đấy anh mới nhận thức được là từ trước đến giờ anh không thả lỏng không? ừm, Đó, đó là cái vấn đề là nói chung là cái dân văn phòng gặp phải là mình bị quen với cái cảm giác cơ cứng. đúng rồi, cứ ngồi cái này Đúng rồi, cả ngày. nhưng mà mình bị quen cái việc đấy rồi nên là Đúng mình cũng rồi. không nhận thức được là mình đang bị cơ cứng hoặc là mình đang bị căng. Ừm, Đó, thế thì nếu mà một đêm anh phải phải phải, thay đổi 2 cái gối thì em ừm, khuyên anh nên, đi chọn gối khác. thế à? Đó, anh không nên phải thay đổi một đêm 2 cái gối. Liệu và cái đấy thì có thể là mình sẽ trao đổi thêm về Ừm, là để em có thể tư vấn tốt hơn cho anh. ừm, Nhưng mà trong một tuần, cơ thể mình cũng có thể sẽ cần cái sự nâng đỡ khác nhau. ừm, Sau khi mà anh đã đi massage các thứ này nọ rồi thì cơ thể anh đã được thả lỏng chẳng hạn, đã thả lỏng hơn, anh sẽ mong muốn là nằm một cái gối êm hơn. ừm, Đó, có thể là anh sẽ bớt về mặt là cái độ nâng đỡ theo kiểu để nó cứng, nó chắc như thế. ừm, Anh sẽ cần một cái gối mà êm hơn, anh sẽ mong muốn có độ êm, mềm thì anh sẽ dễ đi vào giấc ngủ hơn. ừm, Nhưng mà trong những cái thời gian ở trong cuộc sống, những cái tuần sau, ngày sau thì có thể là có những cái lúc mà cơ thể anh nó bị cơ cứng, nó bị cơ cứng lại rồi ấy, thì cái gối nó không có giải quyết được cái vấn đề cơ cứng nhá. ừm, Đó, nhưng mà nó đỡ nhưng cho nó sẽ đỡ ra cho anh. ừ, Nó sẽ đỡ cho anh thì ví dụ như là anh đang bị cơ cứng như thế thì nó phải nâng đỡ được theo ừm, cái khuôn lúc đó của anh, để mà sau đó là có thể là cái chỗ của anh nó không có bị cơ cứng hơn và nó cũng có thể là dần dần nó sẽ mềm đi, ừm. dần dần nó mềm đi. Thì nó có một cái công thức nào chung không? Ví dụ như anh nói là một bạn mà hay bị mỏi cổ vai gáy thì nên dùng gối foam hay là gối fiber, liệu Chắc có thể chắn nói chung chung thế là được không? chắc chắn là không, chắc chắn là về mặt là nếu mà bạn có vấn đề về cổ vai gáy nhiều, Ừm, mình nên chọn cho mình một cái gối foam phù hợp. ừm, Ờ, tức là kích foam thay kích vì thước microfiber, đúng không? Vì nó nâng đúng đỡ rồi, tốt hơn, đúng không? đúng rồi. Ô Tại kê, vì nếu mà mình hay bị thì chắc chắn là cái thời gian chính có thể là đến 80 thời gian chúng ta sẽ phải cần dùng gối foam thay vì là gối microfiber. Ờ. thế còn những bạn nào thì nên dùng microfiber, thích kiểu êm hay là Êm, tức là nó êm bó và họ vào? họ không có bị, gọi là, vấn đề nặng với cả cổ vai gáy. Ừm, Họ là người có thể là đi tập, rất là đúng cách, họ ừm, không có ngồi văn phòng nhiều, hoặc là họ ngồi văn phòng nhưng mà họ cũng sẽ, có những cái động tác để stretch out, ừm, hoặc họ sẽ tập những cái môn như là yoga hay là ừm, Pilates, vì nó sẽ là cân bằng ha. vừa là tập cho cơ, nhưng mà nó vừa, gọi là, stretching, Ừm, nó có sự giãn cơ ở trong đó, thì nó sẽ không có bị là nó vừa tập nhưng mà nó vừa ừm, có cái độ nó vừa giãn ra để mà không có bị cơ cứng và bó cơ lại. ừm, Thì thật ra cái rule of thumb á là nó là như này, khi mà cái nhiệt độ nó thấp á,
thì mình sẽ dễ ngủ hơn, nhưng mà mình cũng có thể khó dậy hơn, đúng không? Thế thì làm sao để mà mình, gọi là, balance sao mà tìm ra được cái nhiệt độ phù hợp, hoặc là những cái setting phù hợp cho cái giấc ngủ của mình về mặt là cái nhiệt độ đi. Thì thứ nhất ấy là về nó sẽ liên quan đến cơ thể của mỗi người. Có những người người ta không thể chịu nổi nằm không có điều hòa, nhưng mà có những người thì người ta không thể nằm điều hòa. Thế thì cái này nó rất là khác. Ví dụ như là em với cả partner của em là hai nhiệt độ ngủ hoàn toàn khác nhau. Hai nhiệt độ ngủ hoàn toàn khác nhau. Mình sẽ bật điều hòa ở mức là 26 độ. Ờ. Và đối 26 với độ em anh là không nó ngủ được. quá nóng. Đúng rồi, Đối anh với em thế. là nó quá nóng và hiện tại Anh là cứ phải 21, đang 22. phải adjust dần là compromise, tức là em sẽ cứ mỗi thỉnh thoảng em sẽ lại bấm xuống còn 24, sau đó là bạn sẽ bấm lên thành 25. Rồi đang gọi là trong cái quá trình mà negotiate, nhưng mà gần đây cả 1 năm gần đây thì nó đang dừng ở 24 đấy. Xong thay chăn đi, để cho em cho bạn cái chăn mỏng hơn, cho bạn cái chăn ấm hơn để cho nó giữ nhiệt ấm hơn. Nó cũng là một cách, nhưng mà nói chung là ngoài cái việc mà chăn ra thì nói chung là nó cũng là cái việc mà em cũng thấy được nhá, là cái lý do mà bạn ấy không nằm được lạnh ở điều hòa nó cũng là một cái việc mà bạn ấy rất dễ bị viêm mũi. Đó. Nên là chỉ cần là nếu mà em để điều hòa xuống còn kiểu 22, 21 độ ấy là Bị chắc chắn là khô hả? bị khô, đúng rồi, và bị viêm mũi là Giống liền. như anh, đặt ngay Đó. một cái Đúng máy tạo rồi, ẩm ngay bên đúng cạnh. rồi, em cũng thế. Nhà em là có máy hút ẩm và máy tạo ẩm. Đó. Thì thế nên là như kiểu về mặt là nhiệt độ nhá, thế là nói đến chăn hay là vải, nói chung cái sản phẩm vải cho giường ngủ. Thì cái phần mà liên quan đến nhiệt độ thì nó sẽ có chia ra thành hai cái. Thứ nhất là cái khả năng làm mát. Đó. Và thứ hai là cái độ thông thoáng. Và bản chất là đối với khả năng làm mát thì nó sẽ có rất là nhiều phạm trù. Thứ nhất là về việc mà để nó có những cái chất liệu vải mà bây giờ nó sẽ tạo được cái độ, nó sẽ cảm giác được mát. Ví dụ như chẳng hạn như là chăn lạnh của Rinnai đi, hoặc là chất liệu sản phẩm như iScard của Rinnai đi. Và cái cơ chế của nó rất là khác nhau. Ví dụ như là cái iScard thì nó sẽ là hấp thụ nhiệt độ lạnh ở trong phòng để mà nó tản cái nhiệt độ lạnh đấy lên trên cái bề mặt mà mình nằm. Thì cho nó mình mát hả? sẽ đúng rồi, thì sẽ không bị gọi là giảm thiểu cái việc mà bị đổ mồ hôi lưng. Và đặc biệt là nó sẽ rất là hiệu quả đối với cả trẻ em, khi mà trẻ em thì sẽ có thân nhiệt cao hơn và rất dễ là bị đổ mồ hôi lưng và bị rôm sẩy ở lưng. Thì cái cơ chế của nó là khác. Cơ chế của nó là sao? Nó cần một cái nguồn không khí lạnh ở trong phòng để nó hấp thụ lại. Đó. Nếu mà mình mang cái iScard đấy ra ngoài trời nắng ấy thì nó sẽ nóng. Tại vì cái cơ chế của cái technology của cái vải là nó hấp thụ nhiệt độ. Đó. Cái phần thứ hai á, đó là như là cái phần tranh lạnh đi, thì bản chất cái vải đấy đó, nó không phải là vải từ thiên nhiên, nó là vải nhân tạo. Nhưng cái vải đấy được tạo ra để mang lại cái cảm giác mát. Và khi mà anh sờ vào cái chăn lạnh của Rinnai là tức là anh 100% anh sẽ được convince là nó mát liền. Đó. Đó là về việc mà phạm trù mà tạo cái độ mát nha, liên quan đến vải. Vậy thì ngoài ra một trong những cái thứ mà nó ảnh hưởng đến cái nhiệt độ nữa là gì? Rất là quan trọng. Đó là độ thông thoáng. Nó là một trong những cái tính chất của những cái vải từ thiên nhiên, tự nhiên. Nó vẫn là một trong những cái bài toán mà về những gọi là những cái research, những cái gọi là công nghệ về mặt vải, về mặt may mặc vẫn đang phải cải tiến liên quan đến cái việc mà độ thông thoáng. Bởi vì những cái sản phẩm tự nhiên, vải tự nhiên ấy, như là cotton hay là lanh, linen, hoặc là như kiểu là lông cừu đi chẳng hạn, kể như là lông cừu đi, thì kể cả nó ấm, mọi người thấy là cotton hay là lanh các thứ nó có thể mát, nhưng mà lông cừu là nó là giữ ấm. Nhưng mà tất cả những cái như thế mà nó đến từ tự nhiên, nó là 100% từ thiên nhiên ấy, thì cái độ thông thoáng của nó là tuyệt đối. Đó. Thì khi mà mình kể cả mình mặc một cái áo len gọi là cashmere 100% đi, thì mình sẽ cảm thấy gì? Ấm nhưng vẫn nhưng mà thoáng. vẫn thoáng. Mình sẽ không có bị đổ mồ hôi hột. Đó. Thì đó là cái mà em rất là muốn làm rõ và có thể là để cho các khán giả hiểu hơn về cái cách mà mình sẽ có những cách để mà mình có thể điều hòa được cái nhiệt độ trong cái không gian ngủ của mình.
thì bao gồm là cái việc mà vải đấy thì như anh có nói đến liên quan đến phần chăn. Ừ. Một trong những cái vấn đề của chăn nhá, ở Việt Nam em thấy là gì? Mọi người không quan tâm đến, vì chăn nó còn có vỏ chăn. Đúng rồi. Thế thì mọi người không quan tâm đến cái vải mà làm cái chăn, cái ruột chăn. Đúng không? Thì có thể là ở trong mọi người có là kiểu gọi là bông microfiber rất xịn Đúng hoặc là rồi. này kia, nhưng cái vỏ chăn lại làm pha polyester hoặc là pha thêm sợi ni lông. Bởi vì sao? Bởi vì thì thật ra là cái logic là thứ nhất là thì cái ruột chăn nó không có chạm vào người, nó vẫn phải có thêm cái vỏ bọc ở ngoài, đúng Đúng không? rồi. Đó. Thì nên là cũng không cần phải là chỉ cần đầu tư vào cái ruột ở trong chẳng hạn. Và cái vỏ ở chăn gọi là theo bộ ở ngoài. Còn cái vải mà may cái ruột của cái chăn đấy Họ không để ý. thì mọi người sẽ gọi là gì? Tối ưu chi phí, lower cost. Đó là một trong những cái mà em thấy là nó sẽ sai lầm. Đó, bởi vì nhất là và cái đấy nó sẽ cảm nhận được rất rõ ở một cái khí hậu nóng và ẩm như ở Việt Nam. Đó, chính là vì thế là bởi vì là sao nó cần cái độ thông thoáng. Cái bông, tất cả mọi thứ, cái feel ở trong, nếu mà cái vải mà may trần nó mà không phải không có độ thông thoáng tốt ấy thì bên trong có thoáng mấy cũng không thoát ra được. Thì nó sẽ bị hầm. Thì nó sẽ bị hầm, nó giữ cái chất nó giữ chất ẩm ở trong. Đúng rồi. Và nó sẽ bị vón cục dần dần là như vậy. Nó sẽ bị vón cục. Anh đang dùng chăn Runine và chăn đó là chăn Eucalyptus, chăn bạch đàn. Và lần đầu tiên anh biết được cái chất liệu đó và anh thấy dùng rất là thoáng mát, mà mặc dù điều hòa nó vẫn ấm được nhá, vẫn giữ ấm được, nhưng mà kể cả mà tắt điều hòa đi thì anh thấy vẫn là rất là ok. Thế thì tại sao lại là cái lại chăn bạch đàn này em? Tại sao dùng cái chất liệu đấy? Quay lại về một cái lý do ấy thôi. Thật sự là một trong những cái mà chúng ta chưa có thể gọi là nhân bản để mà kiểu xử lý so với cả mẹ thiên nhiên ấy. Những chất liệu từ tự nhiên nó sẽ luôn luôn thông thoáng hơn. Đó. Tại sao? Đó là lý do tại sao bọn em tạo ra cái chân bạch đàn. Và chân bạch đàn nó là từ trong ra ngoài, nó là sợi bạch đàn. Anh nghĩ là cái vỏ của chăn cũng là bản chất cái vỏ của cái ruột chăn đấy nó cũng là từ bạch đàn. Đó. Thì ở trong một cái quá trình mà mình làm, trong cái quá trình may mặc đây ha, thì có một cái bông, chẳng hạn như là bông cotton, hay là như kiểu đây là gỗ bạch đàn được xử lý để ra thành sợi, đúng không? Thì chúng ta sẽ có gì là bông, chẳng hạn như bông hay là sợi đó ha, thì chúng ta sẽ có là sợi. Đó, sợi đấy nó sẽ được dệt vào thành một cuộn chỉ dài. Đó, và chỉ thì sẽ được dệt thành một miếng vải, đúng không? Và miếng vải đấy sau đó mới được đi may và sử dụng thành thành phẩm. Thế thì cái chăn bạch đàn ấy là tự nhiên từ trong ra ngoài, đó là cái mà bọn em message mà em đưa ra là sao? Cái ruột chăn là cái sợi bạch đàn ha, và chính cái sợi đấy nó sẽ được dệt thành cái vỏ ở ngoài, vỏ của cái ruột chăn đấy. Nên là từ trong ra ngoài nó là từ một chất liệu, và nó là cái chất liệu từ thiên nhiên. Thì vì vậy nên là cái độ thông thoáng của nó cực kỳ tối ưu. Thế bây giờ lại xoay lại cái câu chuyện giống như đi mua gối, mà bây giờ mình đi mua chăn đi. Thì anh đi mua chăn thì anh thấy rất là ghét polyester rồi. Tại vì anh cảm thấy là nó rất là bí. Sờ vào thì rất là mát và nó may rất là đẹp, hoa văn đủ kiểu và bền. Thế nhưng mà thấy rất là bí. Thì cái anh ghét nó thế là có oan uổng không, hay là đúng là nó như thế? Cũng hơi oan uổng một tí, hơi oan uổng một tí. Tại vì thật ra ấy, mình đang gọi là người tiêu dùng trung bình, bình thường thì chúng ta sẽ nghĩ về polyester hay là spandex hay là ni lông nó theo một cái cách gọi là nghĩ là nó nhựa. tức là không, nên cả mình hơi bị vơ đũa cả nắm ở cái việc đấy. Trên thực tế thì là cái công nghệ về vải nó cực kỳ tiên tiến, nó được update rất nhiều, và càng ngày những cái chất liệu mà con người làm ra nó đều tốt hơn năm nay, tốt hơn năm ngoái, và nó đều đang cố gắng đặt cái mục tiêu là sao để mà nó phải thật sự là nó rất là tối ưu, và nó sẽ sánh ngang hoặc thậm chí tốt hơn so với cả những cái raw material, chất liệu gọi là từ tự nhiên. Tại vì như vậy thì chúng ta cũng sẽ, thứ nhất là gì, chúng ta sẽ giảm thiểu được cái việc mà deforestation, đúng không? Phá tàn Đúng rừng. rồi, và phải cái việc mà như kiểu là nuôi trồng agriculture nó sẽ có những cái footprint với cái độ mass nhá. Bây giờ thế giới kiểu 8 tỷ người thì với cái để mà mình serve cái nhu cầu đấy thì làm bằng cái cách mà phụ thuộc vào mẹ thiên nhiên thì nó sẽ rất là tàn phá môi trường. Đúng rồi. Đó. Nên là những cái fabric và những cái gọi là recycling hay mọi thứ này, nó riêng về phần mà vải nó khá là được đầu tư.
và rất là tiên tiến. Thế thì bây giờ quay lại về cái chủ đề ngủ của longevity nhé. Thì đối với Trang thì có những cái routine nào giúp Trang dễ ngủ hơn không? Em tự phát hiện ra là thế nó work với bản Thứ thân nhất mình. là như này, em nghĩ là cái việc mà có cái thói quen ngủ đúng giờ, tức là có một cái không phải đúng giờ á, routine, có một cái routine. Bản chất có được cái đó thôi ấy, là em nghĩ là nó đã phải xử lý được đến 70% cái việc mà mình sẽ có một cái giấc ngủ ngon hay không. Cái việc mà có routine ấy, nó sẽ tạo ra cái condition cho não bộ và cơ thể mình. Đó, để não mình biết là đến giờ này, nó là đồng hồ khoa học, đồng hồ biological clock ấy, Đúng rồi. đúng không? Đồng hồ sinh học, là não nó tự biết là đến giờ này tôi sẽ gọi là bớt hoạt động ở chỗ này đi, bớt hoạt động ở cái kia đi, là để bắt đầu cơ thể thả lỏng, não cũng thả lỏng để mà mình bắt đầu đi vào giấc ngủ. Đó. Và chính vì thế khi mà mình đã có một cái routine rồi thì lúc đến hôm đấy mà mình có đi chơi đến bình thường 10 rưỡi mình đi ngủ, mà đến hôm đấy mà mình đi chơi đến kiểu 10 rưỡi, 10 giờ 15 là mình đã thấy là mệt rồi. Tuy nhiên có thể là đang rất vui xong rồi là bởi vì cơ thể mình và não mình nó đã đi vào một cái luồng mà nó tạo ra được một cái thói quen cho tất cả những bộ phận để mà ok hợp tác đi ngủ nha. Đó, thì cái việc mà có routine em nghĩ là rất là quan trọng. Anh là test từng cái yếu tố một thì cái routine là đúng là yếu tố đầu tiên. Nhưng em nói cũng là 70%. Thì anh từng test thế này. Ngủ 8 tiếng thì từ 11 giờ đến 7 giờ cũng là 8 tiếng đúng không? 12 giờ đến 8 giờ cũng là 8 tiếng. Anh từng test hết. Tức là anh từng thử 12 giờ đến 8 giờ về chất lượng giấc ngủ một tuần. 11 giờ đến 7 giờ, 10 giờ đến 6 giờ. Thì cái đối với anh optimal là tầm độ 10 rưỡi đến 6 rưỡi. Còn sau đó 8 giờ chỉ đi anh có ngủ có thể lâu hơn nhưng mà chất lượng giấc ngủ nó kém. Anh dùng sensor anh đo. Đấy. Và nếu mà lúc nào mà break out khỏi cái routine đấy, lại thử nhá. Một khi khung giờ chuẩn của anh là từ 10 rưỡi đến tầm độ 6 rưỡi, thì cái khung giờ chuẩn anh sẽ là anh 8 rưỡi 9 giờ anh lên giường thử. Ngủ khó ngủ, chưa đến giấc, trằn trọc. Hoặc là đi chơi hay gì đó quá cái giờ đó thì đến lúc về bắt đầu 12 giờ mới ngủ. Thứ nhất là khó ngủ, thứ hai là ngủ nó cũng không sâu, và lại đến 6 rưỡi nó lại dậy. Không thể cân bằng được. Tức không có nghĩa là mình đi ngủ muộn là mình sẽ dậy muộn. Tức cứ đúng cái giờ đấy là dậy thôi. Đúng rồi. Và nó một khi đã thành thói quen rồi thì hầu như là không dùng báo thức nữa. Đúng không? Không dùng báo thức, cứ đến giờ là dậy thôi, mà rất là chuẩn. Thì cũng trường hợp anh cũng khác một tí nữa là con gái là cái đồng hồ sinh học chuẩn nhất. Cho nó ngủ kiểu gì đi ngủ giờ gì, ngủ từ 7 giờ đến 7 giờ 15 là nó dậy. Là cái khác. Đấy là cái routine thứ nhất. Cái thứ hai đối với bản thân anh nghiệm ra là độ lạnh. Tức là phòng nhiệt độ lạnh thì sẽ ngủ ngon. Thế nhưng mà cái thân nhiệt nó lại khác. Từ đến 4 giờ sáng thì ví dụ để nhiệt độ 22 độ thì anh ngủ rất ngon, nhưng mà từ 4 giờ sáng trở đi tới 22 độ lại thấy lạnh. Anh nghĩ em sao chỉnh cái điều hòa cho đến lúc từ 4 giờ trở đi nó thành 24 độ. Thế còn đối với em thì sao? Bản thân đối với cả em là một người ngủ rất lạnh. Nếu mà em không ngủ cùng partner là em là một người ngủ rất lạnh. Em thân nhiệt của em cao hơn. Nhưng mà em thích đắp chăn dày. Tức là em thích cái cảm giác mà đắp chăn dày. Và nó có cái gì nặng nặng nó đè lên người đúng không? Đúng rồi, và xung quanh em phải có rất nhiều gối. Để em quay chỗ nào em cũng có thể ôm. Và đó là nên là thường này, ví dụ như trước đây ấy, là em sẽ ngủ dưới 20 độ. Đó, thường là em ngủ dưới 20 độ. Thêm một cái phần nữa, nhưng mà để mà em không có bị ngủ ly bì, tức là không có bị cái cảm giác là không muốn ra khỏi giường ấy, thì cái phần quan trọng đấy đối với em đó là cái ánh sáng mặt trời, ánh sáng tự nhiên. Chính vì thế nên là nếu mà em có đi ngủ nhiệt độ lạnh, cái best scenario của em là gì? Nhiệt độ lạnh đâu đó khoảng 20 độ đó, đắp chăn dày đó, và có điều hòa rồi nhé, có humidifier tạo ẩm, và không đóng rèm khi ngủ. Em không có đi ngủ với rèm, bởi vì là em cũng đi ngủ vào lúc 10 rưỡi và thức giấc lúc khoảng tầm 6 giờ đến 6 rưỡi là em đã thức giấc. Đúng rồi, ánh sáng nó đánh thức mình dậy. Và cái ánh sáng mặt trời là cái đồng hồ sinh học của em, tức là cái đồng hồ báo thức của em. Và khi mà em đã từng test và cái cách mà cái routine của em như vậy, nó sẽ cho em cái
cái cảm giác sảng khoái nhất buổi sáng. Chính vì thế nên là gần như trong tất cả nhà của em, phòng ngủ luôn luôn ở hướng đông. Đấy, thế còn ăn uống thì không nói rồi, thì cái chuyện là trước khi đi ngủ ít nhất là 4 tiếng là không nên ăn nữa rồi. Đấy, ví dụ ngủ 10 giờ thì 6 giờ tối là bữa cuối đi, mà cũng đừng ăn nhiều quá. Thế còn trước khi đi ngủ mà uống rượu bia nha, anh cũng đo. Cái hồi trẻ cứ nghĩ là say rượu ngủ rất là dễ và ngon, thật ra không phải đâu. Dễ thì dễ ngủ vì mệt, thế nhưng mà ngủ thì không hoàn toàn ngủ không sâu. Đúng rồi. Giấc ngủ không sâu, tức là kể cả có ngủ nhưng nó không hiệu quả. Thì rượu bia là nên tránh này. Vì cơ thể vẫn đến lúc, tại vì khi mà có rượu bia vào thì bản chất là cơ thể vẫn phải hoạt động để mình đào thải những cái lọc những cái chất toxin ra khỏi cơ thể, nên là cơ thể mình nó không ở trong gọi là resting state. Sắp tới là thấy là Trang sẽ khai trương ở Sala đúng không? Một cái showroom mới. Thế thì có lẽ là anh sẽ qua và đi cùng founder để sắm lại đồ đạc ha. Gọi là Runine 2.0. Anh sắm cái đây 1 năm rồi, là 1.0 sẽ set up lại một lần nữa 2.0. Thế cảm ơn Trang đã dành thời gian đến với chương trình và chia sẻ những kinh nghiệm. Thì sắp tới mình đi showroom thì mình sẽ làm cụ thể hơn ha. Gọi là sờ tận tay ra tận mặt các sản phẩm luôn. Xin chào các bạn, hôm nay mình đến showroom mới của Runine ở B2 Sarimi Sala. Lần này thì là anh đến đây cũng sẽ muốn nhờ Trang tư vấn thêm là bây giờ anh muốn đổi cái đệm. Mà anh biết là mọi người đi mua đệm thì chắc cũng sẽ mắc một cái lỗi rất là cơ bản giống anh. Đi vào sờ thử nằm thử. Nhưng mà nằm vào cái đệm 5 phút thì làm sao mà biết được là đệm nó tốt hay xấu hả Trang nhỉ? Thế thì mình đi thử đệm như nào? Trên thực tế thì chắc chắn là với một gọi là với cái cơ thể con người, mình không thể nào mà mình làm quen hoặc là thậm chí là mình cảm nhận được cái điều gì đó rõ rệt từ cái sản phẩm chỉ qua 5 hoặc 10 phút trải nghiệm thử. Và cái việc đấy nó còn khó khăn hơn đối với cả những cái sản phẩm mà liên quan đến giấc ngủ, liên quan đến cái trải nghiệm nói chung. Bởi vì đối với cả sản phẩm như chẳng hạn như sản phẩm nệm thì anh sẽ cần phải có một cái thời gian và cũng như là ở một cái tâm trạng ấy, một cái tâm thế thoải mái này, tâm thế ở trong ngôi nhà của mình, có thể là tắm rửa xong rồi thay quần áo ấy, đồ các thứ thơm tho để mà mình cảm thấy gọi là relaxing, mình cảm thấy thoải mái hơn để mà mình có thể đi vào một cái giấc ngủ. Còn nếu mà chẳng hạn như mình đi đến một cái showroom, mình có thể là mình đi làm sau đó mình tiện mình rẽ qua, mình thử mình trải nghiệm, thì ở một cái không gian showroom, một cái không gian gọi là không gian public đúng không? Thì nó rất là khó để cho mình có một cái cảm giác nó thoải mái và thực sự là thư giãn để trải nghiệm. Thế nên là chính vì thế nên là với những cái sản phẩm của Runine mà mang cái tính chất là cần một cái sự trải nghiệm dài hơn, cũng như là nó có gọi là một cái sự ảnh hưởng lớn đối với cả cái sức khỏe giấc ngủ, thì cần phải có 100 đêm ngủ thực. Đó là lý do tại sao Runine có cái chính sách này ngay từ những cái ngày đầu tiên khi mà thành lập, nên là để cho khách hàng bản chất là có thể có một cái trải nghiệm tốt hơn khi mà ngủ ở tại nhà, và có thể có một cái trải nghiệm thực sự đánh giá được là cái sản phẩm của Runine có phù hợp với cả cái giấc ngủ của mình hay không. Bây giờ nếu anh mua gối, anh phải chú ý vào đâu? Ví dụ gối thì anh sẽ có cái vỏ đúng không? Có cái vỏ gối này và có ruột gối. Thật ra thì chủ yếu thì nó là cái ruột gối. Cái vỏ này của Runine thì cũng giống như là với những cái gối mà anh nằm đúng không? Cái vỏ cổ gối ấy như thế nào đi chăng nữa thì thật sự nhá, qua một thời gian thì nó rất là bẩn. Và cái vỏ của cái gối ấy, là cái vỏ của cái ruột gối ấy, nó vàng đúng không? Thì đúng rồi, da chết này, rồi dầu trên mặt này, dầu trên tóc này, thì thật sự là nhìn nó khá là kinh. Mà mọi người ít khi giặt gối lắm nha. Nhưng mà anh thấy mọi người giặt quần áo thì thường xuyên, nhưng mà gối thì ít lắm. Tại vì cái ruột gối thường ấy, thường thì là nó không giặt được. Anh giặt xong thì cái ruột ở trong nó bị hỏng. Ví dụ như trước đây thì nó sẽ luôn luôn là cái sợi bông đi, các thứ này nọ thì nó sẽ dễ bị hỏng. Thì nhưng mà đối với cả gối foam ấy thì thật sự là foam khá là bền. Cái này là foam đấy hả? Đúng rồi. Foam cái này mềm ha. Khá là bền. Nó bền. Trên thực tế là mình đầu tư vào một chiếc gối foam á,
nó có thể last 5 năm, 4 năm, 5 năm. 4 năm. Nếu mà tùy vào cái cách mà Mà mình anh thấy hình như cái ruột của em có mấy cái lỗ này đúng không? Cái này là để thông khí hả? Đúng rồi. Thoáng khí. Cái đấy để nó thoáng khí và nó không có bị gọi là trap cái hít lại, nó không có. Nhưng mà anh nhớ lần trước em có nói với anh là cái vỏ này là cũng quan trọng mà, tại vì là nếu mà ruột thoáng nhưng mà vỏ mà polyester hay là cái gì đấy mà nó không thoáng khí thì cũng không ăn thua đúng không? Đúng rồi. Trên thực tế thì cái đối với cả một phần nhá, thì tại sao là cái vỏ của Ronai mà khi mà mình với cái gối này ấy, là mình có thể tháo ra để mình giặt. Nghĩa là mình sẽ vệ sinh hơn, đúng không? Thì lúc đấy là da mặt ấy mà mình bị mụn hay các thứ này nọ ấy, thì trên thực tế là nhiều khi cũng là do cái gối của mình nó bị bẩn quá. Đúng rồi. Đó. Thì cái này khi mặc dù là với cái gối này thì mình vẫn phải có một cái vỏ gối kiểu theo bộ ga giường. Đúng rồi. Nhưng mà riêng cái vỏ này bản chất là nó còn có thể mang đi, anh có thể tháo ra để giặt. Đúng rồi. Có thể là không cái cho giặt máy bình thường hả? Đúng rồi, có thể là không phải là giặt thường xuyên như là vỏ ga giường. Nhưng mà chắc chắn là 2 tuần 1 tháng cái đấy là đều có thể tháo ra để giặt. Mình không mình sẽ ngủ ở trong một cái môi trường nó sạch sẽ hơn. Thế còn cái ruột thì sao? Ruột có giặt được không? Cái ruột foam thì sẽ không giặt được. Dạ, ruột foam không giặt được. Kể cả không dry cleaning không gì hết hả? Chỉ giặt cái vỏ này thôi hả? Dry cleaning cái thứ cũng không được luôn, với cả ruột foam. Nhưng mà chính vì thế, và bản chất là như kiểu như là những cái gối mà như bông hay là lông ấy thì cũng không thể giặt được ở trong là như vậy. Đúng rồi. Nhưng mà Brunei thiết kế ra để có cái vỏ này để mà mình có thể vệ sinh dễ dàng hơn. Đồng thời là vỏ này của Brunei thì thật sự là nó là một chất liệu là dệt kim với pha với cả tencel để anh có thể sờ nó mát hơn hẳn so với cả cái chất liệu vải thông thường. Anh thấy có những cái đường ở giữa này cũng là coi như để thoáng khí chứ đúng không? Rồi. Thì, anh nhớ là bên foam em hình như là có mềm và có cứng, hình như cái đang ôm là cái mềm đúng không? Hình như có cái foam là loại firm đúng không? Cái này là loại firm rồi. Cái này là loại firm rồi hả? Cái này là loại firm rồi. Anh nặng đôi, sờ cái gì anh cũng thấy mềm á. Đúng rồi, đấy, cái đây là loại firm rồi. Em trên thực tế thì là đối với cả gối new của Brunei thì hiện tại là đã update cái loại foam mới. Nó sẽ cảm giác êm, nhưng mà nó vẫn nâng đỡ. Tức là cái cảm giác của nó là êm hơn và nó vẫn nâng đỡ. Gối mây em còn không? Gối mây em còn chứ. Vâng. Thế thì khác nhau ở chỗ nào? Lựa chọn mua giữa gối mây và gối foam. Gối mây ấy là như này, đối với cả gối foam là một cái loại gối, một cái chất liệu để mà mình có thể tăng cái sự nâng đỡ cho cổ vai gáy. Nếu mà mình là một người hay làm văn phòng mà hay bị đau cổ vai gáy thì gối foam, tức là trên thời gian thì gối foam nó sẽ phù hợp hơn. Đối với cả gối mây ấy, thì nó sẽ là bằng cái chất liệu microfiber, là bằng bông, thì nó sẽ phù hợp với cả những người mà ít bị đau cổ vai gáy và thích cái sự gọi là êm ái ấy. Kiểu plushy, như kiểu mình nằm vào nó êm. Nhưng mà đối với cả gối mây của Brunei thì bọn em cũng sử dụng cái loại microfiber 3D, sợi 3D và 1.33D là một loại microfiber nó rất là siêu mịn. Và cái vỏ của gối mây thì nó cũng là chống dầu và chống dầu đó, chống dầu chống nước đó. Thì nó cũng sẽ tạo cái độ bền hơn, mặc dù là gối mây không có cái vỏ để mà tháo ra để như này. Tại vì ở trong nó là chất liệu bông thì nó cần phải có kiểu cố định, chứ không nếu mà mở ra là nó tung tóe ra hết. Nhưng mình cho nó thêm cái vỏ ngoài cũng được mà đúng không? Thì đúng rồi, thì là mình vẫn sẽ có cái vỏ của bộ ga giường để mà mình có thể bọc vào. Thì đối với cả thật ra một cơ thể người nhá, nệm thì mình có thể có một cái, nhưng mà gối thì em luôn luôn là tư vấn với khách hàng là mình cần phải có thể là nếu mà mình cần, mình sẽ có 2 loại gối khác nhau. Một loại gối dành cho lúc mà cơ thể mình bị căng cứng, mình cần cái sự nâng đỡ, cổ vai gáy của mình nó bị căng, thì khi mà mình bị căng ấy thì mình cần có một cái mặt đỡ nó gọi là nó cứng cáp hơn, để khi mà mặt đỡ nó cứng cáp hơn thì cơ thể mình có thể thả lỏng được. Nó sẽ giúp để là cơ thể mình nó sẽ là thả lỏng được ra. Còn đối với cả đau người nó lưng đúng rồi. Còn có thể là trong một tuần có những lúc mà mình sẽ cần cái gối nó cứng cáp hơn, nó có độ nâng đỡ hơn. Và có những lúc mà chẳng hạn như là đến cuối tuần mình đi massage, mình thư giãn các thứ, mình giãn cơ các thứ ấy nọ, thì cơ thể mình nó đã mềm rồi, thì mình sẽ nằm cái êm hơn. Đó. Thế nên là kể cả đối với cả một người mà trong một tuần mình
cũng đều sẽ có những cái nhu cầu khác nhau với cái cơ thể của mình, thì mình nên có cái sự lựa chọn đó ở nhà để mình có thể đổi và mình linh hoạt hơn. Thế nếu mà giả sử hỏi khó một tí là budget mà hạn chế thì em nên đầu tư vào gối hơn hay nên đầu tư vào đệm hơn? Budget mà hạn chế, mình luôn luôn đầu tư vào gối trước. Mình đầu tư vào gối trước, sau đó thì mình sẽ đầu tư vào nệm. Tại vì trên thực tế của mình đó là gì? Cái cổ vai gáy này, cái vùng này của mình cử động nhiều nhất trong ngày, không phải là chân. Mình ngồi một chỗ đúng không? Đúng rồi. Cổ với gáy này anh từ nãy giờ anh lắc đầu đỡ đầu là cũng phải đến cả ngàn lần rồi. Ngồi đúng không? Cả này ngồi dân văn phòng chỗ này là mình cử động nhiều nhất. Đúng rồi. Thì mình cảm thấy rõ rệt nhất cái sự thay đổi ở đây. Đúng rồi. Nếu mà có đau hay là có mỏi hoặc là có thư giãn đỡ đau, chỗ này là cảm thấy được đầu tiên. Thì nếu mà budget có hạn, mình nên đầu tư gối trước. Rồi. Sau đó thì mình hãy đầu tư vào nệm. Bây giờ khó thêm cái là cho thêm chăn nữa đi. Chăn, gối và nệm. Thế thì gối là trước nhất này, xong đó là sẽ đến là chăn hay nệm? Chắc chắn là nệm rồi. Sao là nệm hả? Tại vì thật ra như này, ở Việt Nam được một cái là mình ở khí hậu ở Việt Nam. Nếu mà ở nước ngoài mà ở nước lạnh ấy thì chắc chắn là cần chăn rồi. Tại vì cần có một cái nhiệt độ đủ ấm để mình có thể ngủ thoải mái được. Nhưng mà ở Việt Nam ấy thì khí hậu nó cũng tương đối là nó khó về mặt là nó nóng. Nhưng mà nóng thì thực ra là có chăn hay không có chăn ấy thì ở Việt Nam vẫn nóng. Và mình vẫn có những cái biện pháp khác là như kiểu quạt đấy hay là điều hòa, đúng không? Nhưng mà nếu mà so giữa chăn và nệm thì chắc chắn là nó phải là nệm. Đó. Mình phải đảm bảo được là cái sự nâng đỡ tối thiểu nó phải thực sự tốt. Nó tốt, nó thoải mái cho mình. Còn về cái phần chăn thì nó sẽ nhiều về mặt là có hai thứ. Một là tâm lý, hai là về nhiệt độ. Tại vì đối với cả chăn ấy, thì anh thấy là kể cả ở thời tiết mà nóng như thế này ở Việt Nam thì chăn là một cái giống như một cái công cụ để cho mình là gọi là con người mình sẽ cảm thấy an toàn để đi vào giấc ngủ. Anh thích chăn nặng. Đúng không? Anh thì có thích chăn nặng. Blanket, đúng không? Weighted blanket đấy, đúng rồi. Cũng là một cái như kiểu một cái mẹo mà phải biết đấy, đúng không? Đúng rồi, về cơ bản thì thật ra là nó cũng không có cái gì mà kiểu quá là kiểu ở đâu đấy, và thật sự là nó là một cái khoa học khá là đơn giản ở cái nhưng mà người ta lại không biết. Đúng rồi. Thì đấy thì người ta đi vào các showroom mà cứ chọn ấn mất đấy, xong cái này mềm, thấy nằm lên 5 phút thấy thoải mái, ok mua đi. Trên thực tế là thật ra ấy, thì cái gối nó phải đi theo cái nệm. Nghĩa là mình phải biết là cái nệm của mình nó như nào, mình nằm ở tư thế nào nhiều hơn, thì lúc đó mình chọn gối nó mới đúng được. Đó. Nên là chính vì thế là nếu mà mình chưa có cái gọi là budget để mà thay nệm ấy, thì mình cần chọn một cái gối nó phù hợp với cái nệm hiện tại của mình. Rồi. Thì nó sẽ tạo ra cái gọi là sự khác biệt nhất cho giấc ngủ. Sau đó thì nếu mà mình có cái gọi là kinh tế để mà mình có thể thay một chiếc nệm thì mình nên thay một cái chiếc nệm phù hợp hơn. Thì người ta hay nói là mua nệm thì sao đắt thế, hay là cần gì phải bỏ rất nhiều tiền như thế để mua nệm. Thế thì em là founder của công ty thì chắc chắn là em phải có một cái tâm đắc nào đó về cái vấn đề này. Thế em sẽ khuyên những khách hàng đó là như thế nào? Thật ra thì là giá cả về mặt sản phẩm, tất cả các loại sản phẩm ở trên thế giới này bây giờ ấy, nó giá gì nó cũng sẽ có, phân khúc nào nó cũng sẽ có. Ví dụ ô tô thì anh có kiểu ô tô 400 triệu anh cũng có, đúng không? Bây giờ đi Wuling thì cũng 400 triệu quay đầu thôi. Đúng rồi. Mà ô tô 20 tỷ cũng có, đúng không? Thế thì nó hoàn toàn phụ thuộc vào cái việc là mình như thế nào là đủ, và như thế nào nó phù hợp với cả cái nhu cầu cuộc sống và cái nhu cầu về mặt là sức khỏe, cũng như là cái thói quen sử dụng tiêu dùng của cái người khách hàng đó. Thế thì chính vì thế nên thật ra đối với cả Runai thì thật sự là cái sản phẩm của Runai không phải là sản phẩm rẻ nhất trên thị trường. Nhưng với Runai sẽ là sản phẩm tầm trung đến trung cao. Và cái mục tiêu, tuy nhiên cái mục tiêu của Runai ấy là luôn luôn sản phẩm không phải là rẻ nhất, nhưng nó là sản phẩm tốt nhất ở cái mức giá đó. Value for money ha. Đúng rồi, bọn em luôn luôn Banks for the buck, hướng value ở for cái money. việc là
nếu mà ở cái tầm giá đó, mình bán ở tầm giá đó thì cái chất lượng của sản phẩm, cái thiết kế của sản phẩm, cái độ chỉnh chu, cái dịch vụ của sản phẩm nó là tốt nhất ở tầm giá đấy thôi. Rồi. Thế thì xin mời khán giả sẽ qua showroom của Runai nếu các bạn ở Hồ Chí Minh nha. Một là Hai Bà Trưng, còn hai là ở Sa La hả? Xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian lắng nghe chương trình Gen Health và cũng cảm ơn Trang đã dành thời gian tư vấn cho anh ngày hôm nay. Cảm ơn anh.